Chào mừng các bạn trở lại với series lập trình view với Identity Dev. Trong bài ngày hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu cách tạo dự án và sử dụng view route để điều hướng truy cập giữa các cái batch trong dự án. Ok, để bắt đầu thì chúng ta sẽ open cái folder rỗng và tạo dự án mới nha. Mình sẽ chọn một cái folder ở OD, view assemble. Ok, sau khi có cái folder rồi thì mình sẽ tiến hành open terminal, tạo một cái new terminal. Chọn cái kiểu là command prompt. Ok, dùng cú pháp là npm create view as selected. Project name sẽ là view route assemble. Script yes, JX no. Chọn view router, binner không cần, và test chưa cần, end to end now, S-link yes, retier yes. Ok, chúng ta lại được tạo một cái folder mới ở trong cái thư mục của chúng ta. Chúng ta sẽ tiến hành cd view, bấm tab để nó tự điền tên, npm install. Ok, sau khi cài xong các dependency, chúng ta sẽ embed. Ok, chúng ta đã tạo được một cái ứng dụng với view route, và ở đây các bạn để thấy khi chúng ta chọn about, view nó sẽ điều hướng sang cái trang about. Đấy, thì sẽ cùng xem cái cách mà view nó làm điều này. Thì view router nó sẽ cho chúng ta một cái thư mục là router. Trong router này nó có index.th. Trong index.th này thì nó sẽ đăng ký tất cả những cái route mà có thể có trong cái dự án. Ở đây chúng ta có hai route. Route thứ nhất là cái path là default, không có sub path, chính là cái này đây. Đấy, thì nó sẽ vào trang home view. Cái route thứ hai là about, sub path là about, thì nó sẽ vào trang about. Và chúng ta có thể thấy cái điều khác biệt ở đây. Đó là home view và about view có hai cách import khác nhau. Thì chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn về hai cách import này trong bài học tiếp theo. Đó là bài học về lazy import trong view route. Và sau khi cái router này được định nghĩa thì ở trong file main chúng ta sẽ import một cái router từ cái file router của chúng ta và sử dụng app.use router. Thì sau khi làm cái điều này thì view router nó sẽ có tác dụng trên app của chúng ta. Chúng ta có thể thử tạo mới một cái route khác xem như thế nào nha. Để tạo mới một cái route, chúng ta sẽ vào lại file index.th của thư mục router. Ở đây tôi sẽ tạo mới một cái router mà không cần phải import một cái component nào cả. Cái router của tôi sẽ tự động redirect về home view. Tôi sẽ tạo path là redirect, name redirect, và component tôi sẽ không dùng mà tôi sẽ dùng redirect đến trang chủ. Ok, chúng ta sẽ xem. Đó, nó sẽ tự redirect từ trang chủ vì tôi đã khai báo cái path là redirect. Nếu như chúng ta gõ một cái path không tồn tại thì sao? Thì nó sẽ không có hiển thị một cái component nào ở đây cả, chưa nào? Tại vì unavailable name này là một cái path không tồn tại và cái path đó sẽ không có view cái component nào cả. Thì giả sử như chúng ta build một cái app mà chúng ta không thể nào biết hết tất cả các cái path available của cái app đó, nhưng người dùng thì có thể gõ
tự do các cái loại batch khác nhau vào. Thì làm thế nào chúng ta chặn được điều đó và điều hướng người dùng đến một cái trang thông báo là cái batch này không tồn tại. Thì để làm được điều đó chúng ta sẽ có một cái video sau hướng dẫn các bạn cách mà bắt tất cả những cái batch mà nó không có phù hợp, nó khác với những cái batch mà chúng ta đã define. Bây giờ chúng ta sẽ thử tạo mới một cái component và một cái patch, nó sẽ hiển thị component của chúng ta lên và hiển thị ở đây nha. Thì đầu tiên nó sẽ mở cái thư mục component ra, nó sẽ thấy ở đây có hello world, welcome and welcome item. Ok, thì chúng ta sẽ tạo mới một cái component của chúng ta ở đây, new file, chúng ta sẽ đặt là text component view template, cái heading text round. Ok, chúng ta tiến hành import nó vào, copy một cái batch này lại, xóa cái batch chúng ta vừa tạo. Text ở đây thì cái component nó sẽ hiển thị cái view, chúng ta sẽ mở cái view ra. Ở đây có bao view và home view, thì chúng ta sẽ tạo mới một cái text view view. Ok, text view nó sẽ có cái template là heading text view router. Ok, hoặc là chúng ta có thể import cái setup và len tx mình sẽ giải thích trong video sau. Các bạn chỉ có thể hiểu là nếu sử dụng Vue 3 Composition API thì script phải luôn luôn có setup. Rồi mình sẽ có một cái video giải thích về cái directive này. Tôi sẽ sử dụng cái import text component, xem cái đường dẫn ở home view nó lấy cái component đây, nó sẽ see welcome from cái đường dẫn này. Thì chúng ta sẽ copy lại và import cái text của chúng ta, component from text component. Ok, rồi chúng ta sẽ sử dụng cái component đó ở đây để xóa cái này đi. Rồi phía này chúng ta sẽ sử dụng text view, tức là tại router text view nó sẽ gọi đến cái file này, view router gọi tới file này sẽ gọi tới cái component mà chúng ta đã define ở đây, và component đó có một cái heading text router. Chúng ta nhấn file save as, nhấn file save, nó đã save hết rồi. Ok, chúng ta thử cái router chúng ta đã define là syntax xem missing semicolon. Ok, template, ta xem lại ở đây, template nó nằm ở cái text view, chúng ta đâu có biết cái gì rồi. Xem cái import đây, xem cái lỗi nào, đây có cái lỗi là ok, nếu mà hay từ khóa import chúng ta bị sai. Ok, chúng ta đã truy cập được text round, chúng ta sẽ hiển thị nó lên trên cái navigation này. Chúng ta sẽ mở cái đấy, mọi người thấy khi kích thì nó sẽ tự động thay đổi các cái page, cái component tương tự mà không phải reload lại page. Thì đây là ưu điểm single page. Bây giờ chúng ta sẽ thử thêm cái router text của chúng ta lên đây. Chúng ta sẽ mở cái file index app view, mở cái app view lên. Thì ở đây có router link, chúng ta sẽ tạo cái router link trên thanh navigation, copy paste tag. Rồi chúng ta đây, được chưa? Đấy,
Đó là cách chúng ta tạo mới một cái view component, gắn nó vào một cái view và chúng ta đưa nó vào, đăng ký nó vào router để có thể điều hướng trên cái base của chúng ta. Bài học ngày hôm nay đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong bài học ngày tiếp theo. Chúc tất cả các bạn học hành thật là tốt. Xin chào và hẹn gặp lại.